Dừng ở đây thôi, chúng ta chia tay trong êm đẹp đi. Trong thẻ có 10 triệu tệ, mật khẩu là sinh nhật em, coi như là phí chia tay. Hay là nấu cho anh ấy bữa cuối, dù sao lần này không phải giận dỗi, là thực sự suy nghĩ kỹ rồi. Thôi bỏ đi. Đã nói chia tay trong êm đẹp, đừng dây dưa lằng nhằng nữa. Cứ vậy đi. Tạm biệt chú Lục. Thế mà không ngoảnh lại lấy một lần. Giang Tuệ, cậu làm gì thế? Gõ lạch cạch làm ông đây tỉnh cả ngủ. Cậu ở đây à? Xin lỗi, không để ý trong phòng có người. Không sao, cậu bị gì thế? Ai chọc cậu à? Mẹ kiếp, cậu lấy đâu ra sổ đỏ thế này? Cậu là Phú Nhị Đại à? Biệt thự 1.200m² ở Tị Vân Cung. Đỉnh thật. Giang Tuệ, cậu giấu kỹ phết. Mới tốt nghiệp đã mua biệt thự hàng trăm triệu. Bình thường đi ăn lẩu cay với anh em, gắp một viên thịt của cậu cũng không cho. Lục Ly Tiêu mua cho tôi căn nhà hàng trăm triệu. Anh ấy rốt cuộc có ý gì? Không phải anh ấy tìm được người mới rồi chứ? Trước kia cãi nhau anh ấy đều dỗ dành tôi. Đây là lần đầu tiên đối xử với tôi như vậy. Bạo lực lạnh được bạo lực lạnh phải không? Anh có giỏi thì cả đời này đừng để ý tôi nữa. Tiểu Tôn, cậu xem, người này có phải sếp công ty cậu thực tập không? Lục Ly Tiêu chết rồi sau khi chia tay vào chiều hôm qua. Không phải đang chơi bạo lực lạnh mà là giới từ. Tòa nhà xuống tử vong hơn 3 tiếng rồi. Chưa tới 30 tuổi đã tự tử. Người này cũng thật đáng thương, gây dựng gia nghiệp lớn thế lại bị lừa sạch. Là tôi cũng không chịu nổi. Nhưng tôi chắc chắn sẽ không tự tử. Nếu phải chết tôi sẽ kéo tên lừa đảo khốn khiếp đó chết. Tôi đâu có lừa anh ấy. Tôi muốn tiền của Lục Ly Tiêu, chẳng bao giờ cần lừa. Trực tiếp nói là được sếp của khoa học công nghệ Văn Chất, 29 tuổi chưa kết hôn, lái siêu xe hàng chục triệu lao xuống biển tự tử. Nhân viên công ty tưởng nhớ trên mạng vạch trần nội tình tên lừa đảo gạt sạch tài sản của Lục Ly Tiêu. Tôi sợ hãi sợ nhìn thấy những người đó nói. Kẻ hại chết Lục Ly Tiêu tên là Giang Tuệ, là một gã trai thẳng vì tiền mà bản thân đối xử tốt với kim chủ. Một tên lừa đảo vơ vét tiền rồi bỏ chạy. Trong bài viết không có tên của Lục Ly Tiêu, chỉ có hành sáu độc ác của bố mẹ giết anh ấy. Quan hệ nhiều năm, biết tin con trai phát đạt lại dẫn theo đứa cháu trai đưa đi hơn 1 tỷ tệ. Bố mẹ anh ấy không phải trẻ mồ côi sao? Thật nực cười. Làm người kề gối 3 năm mà tôi chẳng biết gì về anh ấy. Ba người đó bám giết gần 1 năm đến mức ép chết mà tôi không hề hay biết. Ha ha ha. Anh thực ra rất ghét tôi đúng không Lục Ly Tiêu? Tại sao năm lớp 10 đang đứng nhất toàn khối, sau đó bị người ta dán nhật ký đầy khắp trường, thế là phải nghỉ học? Nghe nói trong lòng nó thích người đồng giới. Đám trẻ đó trong giờ thể dục cố tình làm nhục nó trước mặt mọi người, còn đến dưới lầu nhà nó chửi rủa ầm ĩ. Khó nghe lắm. Lục tổng có vài món đồ cá nhân để quên ở công ty, tôi không biết nên xử lý thế nào. Công ty kinh doanh kém nên phá sản rồi. Mấy người kia nếu muốn tiếp quản các việc liên quan thì chỉ gánh thêm một đống nợ thôi. Anh ấy sợ họ sẽ tìm đến cậu làm phiền cuộc sống của cậu, nên đã sắp xếp chu toàn mọi thứ cho cậu từ trước. Đừng nói cứ như tôi quan trọng lắm vậy. Lúc anh ấy đi cũng đâu có vì tôi mà do dự chút nào đâu, đúng không? Tôi tìm đến quê hương của Lục Ly Tiêu, một người dịu dàng như anh ấy. Tại sao lại? Bố mẹ ruột đều không thích anh ấy. Thông minh như vậy, sao cấp 3 chưa tốt nghiệp đã phải ra đời, tài giỏi như vậy, tiền đồ sáng lạn, tại sao lại chọn cách rời bỏ thế giới này? Tại sao chứ? Tại sao năm lớp 10 đang đứng nhất toàn khối, sau đó bị người ta dán nhật ký đầy khắp trường, thế là phải nghỉ học? Nghe nói trong lòng nó thích người đồng giới. Đám trẻ đó trong giờ thể dục cố tình làm nhục nó trước mặt mọi người, còn đến dưới lầu nhà nó chửi rủa ầm ĩ. Khó nghe lắm. Bị bố mẹ đưa vào cơ sở giáo dục khép kín, sau đó không đi học nữa, cũng không thấy quay lại bao giờ. Nghe nói sau này ở đó có người chết, không biết có phải nó không? Nói chung vợ chồng nhà họ Lục sớm đã không nhận đứa con này nữa rồi. Vài ngày trước còn có đứa cháu trai tới lo liệu việc nhà, nuốt trọn tài sản của nó. Tôi tìm được nơi tồi tàn mà hàng xóm nói đổ nát hoang lương. Thật nực cười. Trốn quỷ quái gì thế này cũng để giáo dục sao? Người đi vào đây thì có thể học được cái gì?
Những dòng chữ khắc sâu lõm xuống méo mó. Khát khao nhìn thấy bản thân quen thuộc, nhưng lại sợ hãi nhìn thấy bản thân quen thuộc. Lục Ly Tiêu cũng sẽ lưu lại cảm xúc gì đó trên tường. Chắc cũng đâu anh ấy mặc tôi bất nạt thế nào cũng luôn giữ được bình tĩnh cơ mà. Anh ấy sẽ không cào cấu đến chết trên tường đâu nhỉ. Nhiều lần lên án sự thờ ơ của anh, luôn muốn ép anh thừa nhận tình cảm, nhưng chưa từng biết anh đã phải chịu đựng những nỗi đau gì. Những suy nghĩ không nên có trong lòng là không được chấp nhận, sẽ khiến tôi rơi vào khốn cảnh khó lòng thoát ra, mang đến cho gia đình và bạn bè xung quanh tôi sự phiền phức. Những suy nghĩ lệch chuẩn trong lòng tôi là một gánh nặng, là chấp niệm khiến người ta lạc lối. Vì nhổ nó, gia đình và thầy cô đều là muốn tốt cho tôi. Không nên có những ý nghĩ như vậy. Tôi nhận sai, tôi chấp nhận mọi sự chỉ đạo và quản giáo. Tôi chấp nhận mọi sự giám sát và ràng buộc. Chỉ cần có thể nhìn thẳng vào vấn đề của bản thân, trở thành một người đúng như kỳ vọng. Thứ gọi là tình cảm không hợp thời đó chỉ là chấp niệm vô nghĩa, cuối cùng cũng sẽ buông bỏ được thôi. Mày thật đáng chết. Tôi thấy cả đời này mình sống quá thất bại. Đối xử không tốt với Lục Ly Tiêu cũng có lỗi với bố mẹ. May mà Lục Ly Tiêu đã để lại cho tôi nhiều tiền như vậy. Tiền dưỡng lão của bố mẹ và nửa đời sau coi như đã được đảm bảo rồi. Lục Ly Tiêu, những kẻ bắt nạt anh đều xuống địa ngục cả rồi. Anh có vui không? Tôi ở lại thành phố nhỏ này 3 ngày, nhưng không hề nghe tin nhà họ Lục đưa cho cốt về của Lục Ly Tiêu. Hồi đó sau khi hỏa táng ở nhà tang lễ, họ cũng không mua đất hạ huyệt cho Lục Ly Tiêu. Tôi không thể để Lục Ly Tiêu tiếp tục nằm trong tay những kẻ từng bắt nạt anh ấy. Mặc dù tôi cũng chẳng phải thứ tốt đẹp gì. Lục Ly Tiêu anh không mua quần áo cho em biết mặc gì. Nhưng Lục Ly Tiêu đã cho tôi rất nhiều tiền, đủ mua quần áo cho cả đời rồi. Chỉ là rõ ràng đã cầm nhiều tiền như vậy mà chẳng thấy vui chút nào. Lục Ly Tiêu, tôi cầm tấm thẻ Lục Ly Tiêu đưa, đi mua một khu mộ thật lớn. Tôi muốn chỗ này. Lục Ly Tiêu thích sự yên tĩnh. Ở quá gần người khác sợ anh ấy không vui. Nghe nói con trai nhà ông bà vẫn chưa kết hôn mà đã qua đời vì tai nạn. Tôi muốn làm minh hôn cho chị gái. 1 triệu tệ bán cho cốt cho tôi. Ha ha ha, mang đi đi, mang đi đi. Dù sao giữ lại cũng chẳng để làm Lục gì. Ly Tiêu đây chính là bố mẹ anh sao? Bị đựng trong hũ cho cốt rẻ tiền nhất của nhà tang lễ. Hoàn toàn không xứng với bộ dáng tinh tế đẹp đẽ khi anh còn sống. Tặng nhà cho chim Hoàng Yến lúc chia tay là biệt thự sang trọng. Dựa vào đâu mà phải dùng cái hũ nát này chứ? Tôi đã mua một cặp hũ cho cốt gỗ nam mộc tơ vàng cực đắt. Nội thất trong biệt thự tôi đập nát hết rồi. Sau khi dọn dẹp rác tôi giao bán nó trên mạng. Rẻ hơn giá thị trường rất nhiều. Chưa đến 1 tuần đã bán xong. Bố mẹ ơi, nếu con thích đàn ông, bố mẹ còn cần con không? Anh em có anh rể rồi. Hay là chị dâu nhỉ? Từ năm con học năm 2 đại học là anh ấy luôn nuôi con vẫn luôn lừa mọi người. Con không đi làm cũng không có nhiều học bổng thế đâu. Đều là anh ấy cho đấy. Con muốn khởi nghiệp, muốn làm robot đều do anh ấy ủng hộ con. Anh ấy còn cho con một căn biệt thự, con bán được 100 triệu tệ cơ đấy. Mày trời ơi! Mày đang sống cuộc sống thần tiên gì vậy? Tao nằm mơ cũng không dám. Đừng ngốc nghếch thế chứ. Hai đứa ở bên nhau bao nhiêu năm nay? 3 năm rồi cậu ta lắm tiền lại đối xử tốt với con như thế. Nhớ đâu ngày nào đó thay lòng đổi dạ con. Nếu đến lúc đó anh ta đòi nhà mình trả tiền, anh ấy không thay lòng cũng sẽ không bắt con trả tiền. Bây giờ còn trẻ, sau này đàn ông lúc trẻ cái gì cũng không quan trọng. Tuổi càng lớn càng có chấp niệm với lòng tự tôn và con cái. Sau này nếu hai đứa có ai đổi ý, có thể chia tay trong êm đẹp được con không? Tự xem xét đi.
Ăn của người thì há miệng mắc quai. Con tiêu của người ta nhiều tiền thế. Nhân lúc anh ta đang ủng hộ con thì hãy chăm chỉ gây dựng sự nghiệp đi. Mình cũng là đàn ông, không thể cứ dựa dẫm người ta nuôi mãi được. Sau này nhỡ đâu người ta trở mặt hối hận, hoặc người mà tương lai anh ta tìm kiếm không đồng ý, thì nhà mình đào đâu ra 100 triệu tệ trả lại người ta. Con biết rồi. Cảm ơn bố mẹ, cảm ơn em gái. Tôi thấy cả đời này mình sống quá thất bại. Đối xử không tốt với Lục Ly Tiêu, cũng có lỗi với bố mẹ. May mà Lục Ly Tiêu đã để lại cho tôi nhiều tiền như vậy. Tiền dưỡng lão của bố mẹ và nửa đời sau của em gái coi như đã được đảm bảo rồi. Lục Ly Tiêu, những kẻ bắt nạt anh đều xuống địa ngục cả rồi. Anh có vui không? Tiểu Tuệ con không sao chứ? Mau ngồi xuống nghỉ đi, có phải bị say nắng rồi không? Đây là cổng trường đại học, bố mẹ cũng ở đây. Tôi trọng sinh rồi. Trọng sinh về đúng lúc mới nhập học đại học, lúc mà tôi vẫn chưa quen Lục Ly Tiêu, và tôi còn cách tuổi 18 nửa tháng nữa. Còn Lục Ly Tiêu thì đã 25 tuổi rồi. Con không sao, chỉ là đi nắng hơi choáng thôi. Đi thôi, đi báo danh trước đã. Bố mẹ có chuyện này con cần thú thực với bố mẹ. Con thích một người đàn ông. Tôi vẫn cảm thấy hình tượng của mình không có vấn đề gì. Là trai thẳng nhưng chính là thích Lục Ly Tiêu. Và phải là anh ấy mới được. Khó chấp nhận cũng là bình thường. Dù sao họ hiện tại còn chưa biết con trai thích mình ai, nhân phẩm thế nào, đối xử với tôi có tốt không. Nhưng hiện tại anh ấy còn chưa quen con muốn theo đuổi anh ấy. Hy vọng bố mẹ đừng phản đối. Nếu con làm bố mẹ buồn lòng thất vọng rồi, xin lỗi, thực sự xin lỗi. Nhưng con thích anh ấy, con bắt buộc phải thử vậy con. Sao con biết người ta thích con trai hay con gái? Nhỡ người ta thích con gái thì sao? Anh ấy thích đàn ông con biết rõ. Người ta dù thích đàn ông cũng chưa chắc đã thích con đâu. Anh trai cố lên. Tôi đã không thể chờ được đến hơn Lục Ly Tiêu đến giúp tôi nữa. Nghĩ đến việc Lục Ly Tiêu hiện tại vẫn đang sống sờ sờ, khoảng cách với mình chưa đến 13 km. Tôi đã cảm thấy hưng phấn rồi. Chào buổi sáng Lục tiên sinh, tôi là Giang Tuệ. Vòng bạn bè của Lục Ly Tiêu rất cố định, đối không phải vô duyên vô cớ. Ai cũng có thể chen vào nói dăm ba câu. Chỉ có lần đầu tiên gặp Lục Ly Tiêu và lễ phép gọi một tiếng Lục tiên sinh, không là gọi thì cũng âm dương quái khí gọi xếp Lục chú Lục. Nên Lục Ly Tiêu đối với tôi chắc chắn là nhất kiến. Nếu không thì Kim chịu đổi một thằng mặt trắng thiếu tư chất như tôi chứ. Giang Tuệ. Liên tục 2 ngày. Lát mềm buộc chặt à? Hay là có mục đích khác? Đối tác gần đây chúng ta tiếp xúc, có người phụ trách nào họ Giang không? Dạ không thưa sếp. Chào buổi trưa Lục tiên sinh, trưa nay tôi ăn sườn. Sườn xào chua ngọt trường tôi vị rất ngon, chỉ là ít thịt quá. Lục Ly Tiêu vẫn không thèm để ý tin nhắn của tôi. Lúc mới nhập học mang đầy khí tức nhà quê, vóc dáng cũng có phần gầy gò. Như thế này không đủ để Lục Ly Tiêu vừa gặp đã yêu. Đây cũng là một trong những lý do chạy chính ngay tôi tới không vội. Ngủ ngon nhé Lục tiên sinh, được không? Thực ra tôi rất muốn gọi điện thoại, nghe thử giọng của Lục Ly Tiêu. Nhưng sợ hành sáu quá mức mê muội này sẽ làm đối phương sợ hãi. Sau đợt học quân sự là đến sinh nhật 18 tuổi của tôi, 10 mấy ngày thôi mà. Tôi đợi được. Mọi người có ai biết người tên Giang Tuệ không? Giang trong thành Giang, Tuệ trong năm mới. Cậu ta lại tìm anh à? Sao thế, ai vậy? Không quen. Không biết. Một kẻ vô duyên vô cớ. Sao thế, ai vậy? Không quen. Không biết. Một kẻ vô duyên vô cớ. Cứ làm phiền anh mãi, thế thì chặn đi. Nếu là người trong công việc thì nên tới công ty tìm anh hoặc liên hệ trước với thư ký hay trợ lý của anh chứ. Kết bạn bằng phương thức liên lạc cá nhân thế này mất lịch sự rồi. Này anh xem cứ làm thế này. Anh biết cách chặn không? Không biết thì tôi chỉ cho. Xong rồi đó, thế này, cậu ta sẽ không gửi tin nhắn làm phiền anh được nữa. Chắc là cậu trai nhỏ nào trong cơ lắp nhắm trúng anh rồi. Chẳng biết kiếm đâu ra phương thức liên lạc của anh nữa. Với loại người vô phép thế này cứ chặn là xong.
Lục Ly Tiêu mặc kệ cậu ta cầm lấy điện thoại của mình, thái độ chặn đi tình địch tiềm năng này khiến Liễu Chiết Tinh sướng rơn trong lòng. Cậu ta cảm thấy Lục Ly Tiêu sớm muộn cũng sẽ thích mình, dù có là hòn đá thì cũng sẽ ù ấm được thôi. Người vui vẻ nhất tối hôm nay chính là Liễu Chiết Tinh. Chào buổi sáng. Hello, xin chào. Xin hỏi ai đấy? Lục tiên sinh. Tôi là Giang Tuệ. Sao anh lại chặn tôi rồi? Cậu ở công ty nào? Có việc gì quan trọng tìm tôi không? Tôi vẫn đang đi học. Vẫn chưa tốt nghiệp. Nếu cậu muốn tìm công việc thực tập thì hãy đến hội chợ việc làm hoặc tìm trên mạng xem, sẽ có nhiều cơ hội hơn đấy. Tôi đã nói Lục Ly Tiêu là người rất dịu dàng mà, từ chối người khác cũng rất huyền chuyển, còn chỉ cho người ta một con đường sáng nữa. Thưa Lục tiên sinh. Tôi hiểu rồi. Vậy anh có thể thả tôi ra khỏi danh sách. Nếu cậu thực sự muốn vào Văn Chất làm việc, có thể xem thông tin tuyển dụng rồi nộp hồ sơ tìm thử tôi xem. Cũng vô ích thôi, những việc này do nhân. Nếu không còn chuyện gì khác tôi cúp máy trước đây. Đợi đã Lục Ly Tiêu. Anh thực sự không thể thả tôi ra khỏi danh sách đen sao? Sao anh lại như vậy chứ? Xin lỗi Lục tiên sinh, làm phiền anh rồi. Tôi cúp máy đây. Tôi quá tham lam rồi, quá nóng vội rồi. Ít nhất cũng phải gặp mặt đã chứ. Giang Tuệ, mày đừng vội. Lục Ly Tiêu thấy lạ trong lòng. Đối phương khóc rồi. Khóc cái gì, vì bị chặn sao? Có vẻ đã bị Liễu Chiết Tinh đoán trúng rồi. Rất có thể là sinh viên làm thêm ở chỗ nào đó. Không biết lấy đâu ra phương thức liên lạc của anh, có thể là nhặt được danh thiếp. Trong hơn 10 ngày không thể liên lạc với Lục Ly Tiêu, tôi đã tổng hợp lại tỉ mỉ những chuyện xảy ra trong 4 năm tới. Theo dòng thời gian, 3 người kia đáng lẽ phải là 3 năm nhận sau. Nhận được tin Lục Ly Tiêu phát đạt rồi mới chạy tới hành hạ anh ấy. Tôi bắt buộc phải giải quyết 3 kẻ này trước thời điểm đó, khiến cho chúng không bao giờ có cách tìm đến, gây rắc rối cho Lục Ly Tiêu nữa. Lục Ly Tiêu muốn đưa Văn Chất lên sàn. Vòng vốn thứ 3 xảy ra vấn đề, vì quỹ Thần Hy vốn luôn hợp tác, không hợp tác với anh ấy nữa. Vốn dĩ bên Thần Hy có một nhà phân tích cao cấp đang đấu tranh, nhưng phía Lục Ly Tiêu lại xảy ra vấn đề, đánh giá rủi ro không được đó. Tôi không để ý rốt cuộc là vấn đề gì, lại chắc chắn là do 3 thứ rác rưởi. Chúng lừa hết tiền của Lục Ly Tiêu, để lại cho anh ấy một đống nợ xấu. Sau đó Lục Ly Tiêu lại tìm một công ty đầu tư mới. Lúc gặp mặt còn dẫn tôi đi cùng. Thế nhưng có một gã giám đốc họ Trần cứ nhìn chằm chằm vào mông Lục Ly Tiêu. Khốn khiếp. Sau đó Lục Ly Tiêu lại tìm một công ty đầu tư mới. Lúc gặp mặt còn dẫn tôi đi cùng. Thế nhưng có một gã giám đốc họ Trần cứ nhìn chằm chằm vào mông Lục Ly Tiêu. Khốn khiếp. Nếu không phải nghĩ cho công ty của Lục Ly Tiêu, tôi đã ra tay đánh người rồi. Khoảng thời gian đó tôi còn hay nói lời cay nghiệt, dù biết rõ đó không phải là lỗi của Lục Ly Tiêu. Giang Tuệ, cậu không sao chứ? Không sao, đập mũi thôi. Tôi không biết Lục Ly Tiêu đối mặt với khốn cảnh thế nào, gánh chịu áp lực lớn ra sao, thể xác và tinh thần bị dày vò thế nào. Bây giờ nghĩ lại thật muốn tự vả cho mình vài cái. Nghĩ đi nghĩ lại vẫn là 3 kẻ đó là rắc rối lớn nhất. Còn ông chủ tập đoàn Hoa Dụ nữa con rơi khốn kiếp, khả năng là phải ngăn cản hắn thì phải ngăn cản đại thiếu gia Thần Hy ra nước ngoài. Cứ làm thế đi, ngăn cản phó đại gia nước ngoài, ngăn cản vụ tai nạn xe khiến em gái anh ta bị liệt. Nhưng tôi không quen đại tiểu thư tập đoàn Hoa Dụ, cũng không thể cứ thế chạy đến trước mặt phó đại thiếu gia. Em gái anh sẽ bị tai nạn. Bố anh có con riêng. Sao kiếp trước mình không hỏi thăm nhiều hơn một chút? Sao không quan tâm Lục Ly Tiêu nhiều hơn một chút? Đồ vô dụng. Tên còn rơi đó có bản lĩnh vậy sao? Phó đại thiếu gia Trần trước vừa đi hắn đã đứng vững ở công ty rồi, hắn dọn đường cơ mà. Hơn nữa vị thiếu gia đó cũng khoảng thời gian lắm. Đại tiểu thư ở bệnh viện muốn tạo rắc rối cho phó đại thiếu gia, đã thuê người đến công ty mười mấy bản hợp đồng, đó toàn là những hợp đồng đầu tư hàng chục tỷ tệ. Tự mình không có được thì phải phá hủy, độc ác thật. Văn Chất đã chủ động tìm phó đại thiếu gia ký lại hợp đồng mới. Dù sao thì quan hệ cá nhân của Lục tổng và phó đại thiếu gia những người khác thì không biết phải làm sao đây. Nói chung phó đại thiếu gia cũng phải chảy ra chóc vầy. Nếu không phải vì tổn thương quá sâu sắc, phó đại thiếu gia cũng sẽ không dẫn theo cô em gái ra nước ngoài. Kiếp trước không quen phó thiếu gia và nhà phân tích cao cấp đó. Lúc tôi quen Lục Ly Tiêu, Văn Chất đã nhận được khoản đầu tư lần thứ 2 rồi. Và phó đại thiếu gia cũng đã đưa em gái ra nước ngoài rồi. Chẳng lẽ chuyện của phó đại tiểu thư là xảy ra sau năm mới sao? Có thể chính là học kỳ 2 năm lúc nhất mới khai giảng. Vấn đề duy nhất bây giờ là không có tiền. Kiếp trước nếu ông đội không cản bá, đã ném hàng triệu tệ vào công ty mới. Tất cả là vì có Lục Ly Tiêu gánh vác mọi thứ thay tôi. Bây giờ
Kiếm tiền trước đã. Giang Tuệ kiếp trước từng phát tờ rơi, làm lễ tân bốc giọng chơi game cùng người khác. Phần lớn đều tốn thời gian mà chẳng kiếm được bao nhiêu. Nhiều nhất là bán rượu ở Golden nhưng tôi mới làm chưa tới 2 tháng. Lục Ly Tiêu đi. Hiện rồi. Tại tôi nắm giữ học thức của 4 năm kiếp trước, kiến thức chuyên ngành vững vàng, không cần phải đi làm mấy việc tốn thời gian. Thế nên tôi nhận viết thuê trên mạng, làm bài tập hộ đàn anh, vừa chạy dữ liệu thực nghiệm chuyên ngành, nhận mấy bài lý thuyết đồ thị quy hoạch độc giá cao. Lục Ly Tiêu hiện tại vẫn chưa có danh tiếng, không có tin tức chuyên trang nào tìm kiếm một tấm ảnh cũng không ra, không kết bạn được cũng không dám gọi điện, muốn nhìn lén cũng không có kênh nào. Rõ ràng là ở cùng một thành phố, rõ ràng biết công ty anh ấy, biết nhà anh ấy, đến cả nơi vui chơi anh ấy hay lùi tới cũng biết, nhưng vẫn chẳng thể gặp được người. Văn phòng của Lục Ly Tiêu ở tầng 32, 2 năm nữa từ tầng 32 đến 35 đều thuộc về anh ấy hết. Bây giờ, tên cuồng công việc đó chắc vẫn chưa biết hành sáu hiện tại của mình gọi là gì, ngắm của mơ cho đỡ khát sao. Tự an ủi bản thân, nhưng thực ra chẳng có tác dụng gì, đứng ở đây hoàn toàn không làm giảm bớt cơn khát vọng được gặp Lục Ly Tiêu, ngược lại càng khiến lòng tôi cồn cào hơn, không thỏa mãn, hay là làm gì đó liên quan đến Lục Ly Tiêu biết đi. Tôi đang nghĩ đến anh ấy. Phiền anh giao đến tầng 32 tòa nhà Lật Dương, khoa học công nghệ văn chất cho Lục Ly Tiêu. Lục tổng. Tiên sinh, cậu tìm ai phỏng vấn? Vui lòng cung cấp tin nhắn mời phỏng vấn, liên hệ với người đó xuống đón, người không phận sự không được vào tòa nhà. Mày ngu thật đấy Giang Tuệ. Lục tổng nói gì không? Anh ấy nói gì cơ? Tôi không vào được. Đứng ở cửa công ty, trợ lý ra lấy. Ồ, cảm ơn nhé. Trợ lý của Lục Ly Tiêu, hiện tại chắc là Triệu Hòa Thư rồi. Lần gặp mặt cuối cùng kiếp trước, tôi tràn ngập phẫn nộ với Triệu Hòa Thư. Nhưng sau khi biết rõ quá khứ của Lục Ly Tiêu, chỉ trách bản thân quá khốn nạn. Tôi có tư cách gì mà trách Triệu Hòa Thư chứ? Anh ấy không để ý tới tôi, cũng không kết bạn WeChat với tôi, còn chặn tôi nữa. Bây giờ tôi muốn gặp anh ấy cũng khó quá. Hay là bỏ đi, Tiểu Tuệ con trai với con trai. Người ta có thể không thích như vậy đâu. Có phải con hiểu lầm rồi không? Con không hiểu lầm. Vậy con cũng không thể ép buộc người ta thích con được. Dù là trai hay gái, người ta không thích con thì là không thích con, không thích con thì từ bỏ đi. Bố, hôm nay là sinh nhật 18 tuổi của con, bố nói ngọt ngào với con chút đi. Ái chà, có tình huống nhé. Cậu đây là đi hẹn hò à? Không phải hẹn hò, đi gặp người tôi thích. Mong là Lục Ly Tiêu hôm nay không phải đi tiếp khách, nếu không tôi chỉ có nước đến dưới lầu nhà anh ấy đợi thôi. Lần này tôi xuống thẳng ga đợi xem sao. Lục Ly Tiêu, tôi đến rồi. Cậu làm cái gì thế? Bọn trẻ bây giờ đều quá đáng thế này sao? Người ta đã đồng ý chưa mà cậu đã nhào tới rồi? Anh quản được chắc? Ai cũng không quản được. Cậu nhóc này, cậu thực sự, nếu không thấy cậu còn nhỏ tuổi, mẹ nó tôi báo cảnh sát bắt cậu luôn. Cậu tin không? Mau cút đi nghe rõ chưa? Sau này không được đến quấy rối người khác nữa. Mong là Lục Ly Tiêu hôm nay không phải đi tiếp nếu khách, không tôi chỉ có nước đến dưới lầu nhà anh ấy đợi thôi. Lần này tôi xuống thẳng bãi đỗ xe đợi anh ấy. Lục Ly Tiêu, tôi tới rồi. Chiếc xe này. Đừng động đậy. Tôi sai rồi tôi. Đừng vội, sắp về đến nhà rồi. Xe nát gì thế này? Cũng đau cả đầu ông đây. Qua 2 tháng sau, Lục Ly Tiêu liền đổi xe. Một chiếc Cullinan màu đen. Không gian đủ rộng, sẽ không bị đụng đầu nữa. Lục Ly Tiêu chưa từng nói tại sao mình lại đổi xe. Cullinan, tôi phải mua cho anh một chiếc. Khi nào thì tặng nhỉ? Sinh nhật năm nay không kịp rồi, năm sau em cũng khó. Vậy thì ngày 24 tháng 12 năm sau nữa. Không được lâu quá. Sao cứ phải tặng vào sinh nhật? Lúc nào cũng tặng được mà. Trước khi năm thứ 2 kết thúc ngày 20 tháng 5. Hay là trả góp đi. Trả trước chưa đến 3 triệu tệ, sinh nhật năm sau có thể tặng cho anh ấy cứ rồi. Quyết định vậy đi, làm sao để trong thời gian nhanh nhất kiếm đủ 10 triệu tệ một cách hợp pháp. Thị trường chứng khoán không nghiên cứu thì đừng làm vậy. Kiếm được tiền thì mua vàng tích trữ giữ vốn còn muốn sinh lời, nhưng chút tiền lệ này không gom đủ tiền trả trước.
Lục Tổng, bảo vệ nói cạnh bãi đậu xe của anh có người đứng rất lâu, có cầm theo hoa. Biết rồi. Đi xem thử đi, tôi đi cùng anh. Tôi đã vô số lần diễn tập trong lòng rất nhiều lần. Cảnh tượng lần đầu tiên nhìn thấy Lục Ly Tiêu phải thật ngoan ngoãn đẹp trai để lại ấn tượng tốt. Nhưng khoảnh khắc nhìn thấy người này, trong đầu trong mắt đều như muốn tràn ra. Lục Ly Tiêu, cậu làm cái gì thế? Buông ra. Xin lỗi, tôi thực ra không hút thuốc đâu. Giang Tuệ. Là tôi Lục tiên sinh, tôi là Giang Tuệ. À, rất vui được gặp anh. Chào cậu Phó Minh Tiền. Sinh nhật vui vẻ Giang Tuệ. Lục tiên sinh, tôi có thể xin một món quà sinh nhật không? Có thể, cậu muốn món gì? Ngày mai tôi sẽ sai người gửi qua cho cậu. Cậu làm cái gì thế? Bọn trẻ bây giờ đều quá đáng thế này sao? Người ta đã đồng ý chưa mà cậu đã nhào tới rồi? Anh quản được chắc? Ai cũng không quản được. Cậu nhóc này, cậu thực sự... Nếu không thấy cậu còn nhỏ tuổi, mẹ nó tôi báo cảnh sát bắt cậu luôn, cậu tin không? Đi, nghe rõ chưa? Sau này không được đến quấy rối người khác nữa. Lục tiên sinh, tôi mua bánh kem này. Lát nữa anh ăn đi xem ngon không, bánh muesli xoài. Tôi không thích xoài. Vâng, tôi biết rồi, lần sau sẽ không mua xoài nữa. Anh không thể lúc nào cũng hiền tính như vậy được biết không? Cậu ta đã sàm sỡ anh rồi, đáng lẽ anh nên đấm cho cậu ta một nhát. Là một đứa trẻ, cũng chỉ vì ý mình còn nhỏ thôi. Nếu không tôi đã thay anh đánh nó rồi. Không cần thiết, dù sao cũng là sinh nhật người ta. Không phải anh người này thật sự. Người ta nói lời dối trá gì anh cũng tin. Dù có là sinh nhật cậu ta thì cậu sao ta chứ? Là ai sinh nhật thì anh phải nhường cậu ta à?